75 chấn động địa cầu, nguy nhào Mỹ quốc, tự hào Việt Nam, hòa bình đất nước bình an. 77 biên giới Tây Nam nữa rồi, thi phẩm chào mừng ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, tác giả thơ Vũ Công Nhật qua tiếng thơ Quang Phùng xin kính mời quý vị cùng đón nghe. Trải qua 78 mùa xuân, thành lập Quân đội Nhân dân anh hùng, chiến công nối tiếp chiến công, điển biên chiến thắng lẫy lừng năm châu, bảy lăm chấn động địa cầu, nguy nhào Mỹ quốc, tự hào Việt Nam, hòa bình đất nước bình an. 77 đánh Pol Pot, lệnh xa đi, tháng 1/79 cùng về Phnom Penh, giúp bạn vừa giải phóng xong thì ở phía bắc phương đông Nhật lật nhà phương Đông, Việt Nam dân tộc anh hùng cùng nhau gìn giữ non sông biển trời. 4.000 năm Việt của nhân dân, quên mình vì nước, xả thân vì nhà. Đội quân con cháu cụ Hồ một lòng gìn giữ cơ đồ giữ gìn non nước bình an, nay vui xây dựng đàng hoàng hôm xưa, giữ gìn non nước bình an, nay vui xây dựng đàng cảm ơn tác giả Vũ Công Nhật với
thi phẩm chào mừng ngày